Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trước cửa nhà tôi có đặt một đôi sư tử đá nhỏ cao 10 cm. Hàng xóm chụp ảnh và đăng lên nhóm hội cư dân. Trong nhóm có một chủ nhà tên Nhàn Tản Nhân đột nhiên nhắn rằng sư tử đá lớn để trấn trạch, còn sư tử nhỏ để giữ mộ. Nhà bạn đã trở thành âm trạch rồi. Thật sự rất nguy hiểm. Khi đọc đến câu này trong nhóm, tôi lập tức tức giận. Căn nhà tôi vừa mới mua, chuyển đến còn chưa đầy 2 tháng. Tôi định nhắn trả lời lại hắn, thì hắn lại gửi thêm một tin nhắn, dương trạch biến âm trạch. Chỉ cần ở trong đó đủ 7749 ngày, người sống sẽ thành người chết. Tôi đang viết tin nhắn chuẩn bị mắng hắn, thì thấy trong nhóm đã có người khác trừ lại rồi. 402, không phải chứ? Đêm hôm đừng có phát rồ như thế được không? 601, bạn làm thế này đáng sợ quá. Phạt 10 tệ được không? 101. Cái gì thế này? Theo lý thuyết của bạn, mua 2 con sư tử cũng nhỏ có thể rớt cả nhà người ta. Nhàn Tản Nhân trích dẫn lại tin nhắn của 101 và trả lời, tất nhiên không dễ như vậy. Đầu tiên, muốn biến dương trạch thành âm trạch thì vô cùng khó khăn. 2 con sư tử đá nhỏ này là để giữ âm khí trong âm trạch, như vậy mới đảm bảo âm khí sẽ được người sống trong đó hấp thu toàn bộ. Nhàn Tản Nhân lại nhắc đến tôi, con sư tử đá nhỏ này từ đâu ra và ngày nào bạn đặt ở trước cửa nhà vậy? Ngày bạn đặt con sư tử nhỏ là ngày đầu tiên dương trạch biến thành âm trạch. Bạn nhanh tính thử xem đã ngủ trong âm trạch bao nhiêu ngày rồi. Ở đâu ra cái đồ thần kinh này vậy? Càng nói càng lố bịch. Tôi tức đến nổ đom đóm mắt, định gửi tin nhắn mắng chửi đã soạn sẵn. Bỗng nhiên có người trong nhóm gửi một bức ảnh đạo sĩ. 902, Nhàn Tản Nhân hình như là đạo sĩ. Đây là ảnh từ trang cá nhân của hắn. Tôi vội nhấn vào ảnh đại diện của Nhàn Tản Nhân. Lúc này mới nhận ra ảnh đại diện của hắn là một trận bát quái. Trang cá nhân cũng rất đơn giản, chỉ có một bức ảnh đạo sĩ nền xanh chữ vàng. Nhàn Tản Nhân tiếp tục nói, gần đây bạn có hay bị ốm không? Hiện tại nhiệt độ bên ngoài là 40 độ. Nhà bạn có phải không cần bật điều hòa? 603 trả lời, 40 độ mà không bật điều hòa thì còn gì là cuộc sống nữa. Khu nhà của chúng ta lấy điểm nhấn là cửa sổ, toàn cảnh từ sàn lên trần, nhưng mùa hè thì nóng không chịu nổi. 201 trả lời, tôi 28 độ là phải bật điều hòa rồi. Tôi vẫn nghĩ khu này vị trí địa lý tốt nên mùa đông ấm, mùa hè mát. Cứ tưởng nhà ai cũng mát như nhà tôi, nhưng giờ mới thấy chỉ có nhà tôi là mát. Về chuyện hay ôm, hắn nói cũng không sai. Tôi thường rất khỏe mạnh, nhưng dạo này cơ thể lại ngày càng nặng nề và mệt mỏi. Chỉ dựa vào 2 điểm này mà nói nhà tôi là âm trạch thì cũng hơi khiêng cưỡng. Nhàn Tản Nhân tiếp tục nói, tôi biết bạn khó tin, vậy thì hãy tự mình kiểm chứng xem nhà bạn có phải là âm trạch không. Bước đầu tiên để biến dương trạch thành là ngăn ánh sáng mặt trời lọt vào. Tôi cười nhạt trả lời, anh đang đùa à? Vừa rồi trong nhóm có người đã nói, khu của chúng ta có cửa sổ toàn cảnh, ánh sáng luôn tràn ngập mỗi ngày. Nhàn Tản Nhân nói, mặt trời thuộc hỏa, nhưng nước lại khắc hỏa. Muốn ngăn ánh sáng mặt trời, chỉ cần đặt nước cạnh cửa sổ. Tất nhiên, nước thông thường thì không hiệu quả. Tôi vô thức ngẩng lên nhìn cửa sổ phòng mình. Trên đó có đặt một chai tinh dầu thơm lớn, bên trong còn cắm 4 que hương đen. Đây là lúc chuyển đến, bạn cùng phòng Bình Bình đưa cho tôi. Cô ấy bảo tinh dầu giúp ngủ ngon và dặn để trên bậu cửa sổ. Nhàn Tản Nhân nói tiếp, bây giờ bạn hãy ra cửa sổ ở ban công, chụp toàn bộ khung cửa cho tôi xem. Sau đó, anh ta còn nói thêm, bạn không sống một mình đúng không? Khi chụp nhớ cẩn thận, đừng để ai phát hiện. Tôi không trả lời thẳng câu hỏi của anh ta, mà hỏi ngược lại, tại sao vậy? Câu trả lời của Nhàn Tản Nhân khiến tôi rùng mình. Quá trình luyện âm trạch cực kỳ phức tạp và rất dễ thất bại. Vì thế, người luyện âm trạch thường sống chung trong âm trạch, vừa thuận tiện cho việc luyện, vừa dễ dàng theo dõi con mồi. Tôi cảm thấy tim mình thắt lại, chậm chậm nhìn về phía 2 bạn cùng phòng. Họ lúc này đang ngồi trên sofa, thư thả xem tivi. Bình Bình là bạn cùng phòng suốt 4 năm đại học của tôi, cũng là bạn thân. Cô ấy vẫn luôn sống cùng tôi, dù là căn nhà cũ trước đây hay căn hộ lớn hiện tại. Tôi chưa bao giờ thu của cô ấy một đồng tiền thuê, vì bố mẹ để lại cho tôi khá nhiều tài sản. Tôi không quan tâm đến tiền. Bình Bình đã từng bước vượt khó từ núi cao và đang không ngừng phấn đấu đi lên. Tôi sẵn sàng giúp đỡ cô ấy hết mình. Người còn lại là Trương Tiểu Muội, học sinh nghèo mà tôi đã hỗ trợ suốt 10 năm. Sau kỳ thi đại học, cô ấy đến Giang Thành làm việc tại quán trà sữa. Dù tôi đã hứa bao trọn mọi chi phí đại học của cô ấy, nhưng cô ấy vẫn muốn kiếm thêm tiền, vì cô ấy biết rằng tương lai chỉ có thể dựa vào bản thân. Với một cô gái tự lập như vậy, tôi rất trân trọng. Tôi đề nghị cho Trương Tiểu Muội ở cùng tôi để tiết kiệm tiền thuê nhà. Nhưng chính vì tôi đã hết lòng với 2 người này mà lại có một người muốn tôi chốt sao. Tôi ngồi bên bàn ăn, chuyển điện thoại sang chế độ im lặng, rồi chụp ảnh gửi cho Nhàn Tản Nhân. Trước cửa sổ, dường như không có gì liên quan đến nước cả. Nhàn Tản Nhân lập tức trả lời, có đấy. Bạn thử nhìn vào 4 góc của cửa sổ toàn cảnh. Tôi vươn vai một cái, chậm rãi đi tới cửa sổ. Ánh mắt tôi vẫn thoáng nhìn về phía Bình Bình và Trương Tiểu Muội. May mắn là cả hai không để ý đến hành động của tôi. Tôi giả vờ nhìn ngắm cảnh đêm ngoài cửa sổ, âm thầm quan sát 4 góc cửa sổ. Thật bất ngờ, ở mỗi góc đều có một đồng tiền để che giấu. Ai đó còn sơn đồng tiền thành màu đen giống khung cửa sổ. Nếu không có Nhàn Tản Nhân chỉ chỗ cụ thể thì bình thường tôi không thể nào để ý thấy. Tôi nhanh chóng chụp chi tiết đồng tiền. Bỗng nhiên, một tia sáng chói nháy lên 3 lần liên tiếp. Xong rồi, do cửa sổ tối quá nên điện thoại tự động bật đèn flashy. Khi tôi còn đang nghĩ cách bịa lý do thì Bình Bình bất ngờ xuất hiện phía sau tôi. Cô ấy đặt đầu lên vai tôi và nhìn vào điện thoại của tôi. Này, bạn đang chụp gì vậy? Tiếng nói bất ngờ khiến tim tôi như ngừng đập. Tôi vội khóa màn hình điện thoại và cười nói, đang định chụp cảnh đêm rồi đăng lên mạng với caption mơ màng. Trương Tiểu Muội nắm lấy tay tôi lắc lắc, trông rất tinh nghịch và đáng yêu. Chị Nguyệt Nguyệt, ai làm chị buồn vậy? Nói ra đi, em giúp chị xả giận.
Tôi vẫn giữ nụ cười trên mặt, nói nhẹ. Chị chỉ nói đùa thôi, ai dám chọc chị chứ? Chị Nguyệt, đã gần 11 giờ rồi. Chị làm ca sáng đấy, sao không đi tắm đi? Trương Tiểu Muội lè lưỡi. Rồi vào phòng lấy quần áo đi tắm. Tôi trở lại bàn ăn, vội kiểm tra tin nhắn của Nhàn Tản Nhân. Đây là đồng tiền Thủy Thúc. Bức ảnh bạn gửi là đồng tiền giao vĩ Long Xà, có thể là đồ tùy táng từ ngôi mộ cổ nghìn năm. Những đồng tiền này mang âm khí rất nặng. Còn thuộc thủy, cản ánh sáng mặt trời vào nhà bạn một cách hoàn hảo. Bạn hãy xem thêm các cửa sổ khác nữa. Lặng lẽ kiểm tra các cửa sổ trong khu vực chung. Cố nhiên, mỗi cửa sổ đều có đồng tiền hoặc một chai tinh dầu lớn trên bậu cửa. Tôi suy nghĩ một chút, rồi chụp ảnh chai tinh dầu gửi cho Nhàn Tản Nhân. Anh vừa nói nước thường không có tác dụng. Vậy thứ trong chai tinh dầu này là gì? Nhàn Tản Nhân trả lời, bạn sẽ không muốn biết đâu. Ngón tay tôi run lên, nhưng tôi vẫn nhắn lại, không sao, cứ nói đi. Nhàn Tản Nhân trả lời, đó là nước từ mộ cổ. Và cứ 7 ngày lại phải thay nước mới, nếu không sẽ không cản được ánh sáng. Khi đọc đến câu này, tôi cảm giác các mạch máu như muốn vỡ tung, cơ thể run rẩy từng hồi. Các cư dân trong nhóm cũng phản ứng giống tôi. 902 nhắn, quá đáng sợ. 703 nhắn, cảm giác như đang xem phim ma lúc nửa đêm. 804 nhắn, có phải hai người phối hợp với nhau để chơi khăm chúng tôi không? Nhàn Tản Nhân không để ý đến nhóm mà lại nhắc đến tôi. Nhà bạn chắc chắn không bật điều hòa. Hôm nay nhiệt độ là 42 độ, dù buổi tối cũng rất ngột ngạt. Bạn thử mở cửa chính xem, nhiệt từ bên ngoài có vào nhà không? Để không làm bạn cùng phòng nghi ngờ, tôi vào bếp dọn rác, rồi cầm túi rác ra mở cửa chính. Vừa bước ra cửa, một luồng nhiệt như sóng ập tới, nhưng khi tôi quay vào nhà, lại thấy lạnh lẽo như thường. Để kiểm chứng lời của Nhàn Tản Nhân, tôi còn cố ý đứng nửa người trong khung cửa, nửa người ngoài khung cửa, một nửa nóng bức, một nửa lạnh lẽo. Lúc này tôi thật sự cảm nhận rõ, nhiệt bên ngoài không thể nào vào nhà tôi, quả thật là quá bất thường. Nhàn Tản Nhân lại thúc giục trong nhóm, nói rằng sau khi hãy nhớ lại xem đã đặt sư tử đá nhỏ ở cửa từ ngày nào. Ngày đặt sư tử đá nhỏ chính là ngày đầu tiên Dương Trạch thành âm trạch. Hãy tính xem bạn đã sống trong âm trạch bao nhiêu ngày rồi. Tôi bắt đầu nghiêm túc hơn, lật lịch trên điện thoại. Hôm nay là ngày 25 tháng 8, đặt ở trước cửa nhà. Thời gian gần đây tôi quá bận rộn, vừa công việc công ty, vừa lo chuyển nhà và sửa sang, mọi thứ dồn lại một chỗ. Chúng tôi chuyển vào ngày mồng 1 tháng 7, nhớ là chỉ vài ngày sau khi chuyển vào. Khi ba chúng tôi đang ăn, một trong hai bạn cùng phòng nói đã mua sư tử đá. Lúc đó tôi vừa ăn, vừa nghe điện thoại công ty nên không nhớ rõ ai là người mua, nhưng tôi vẫn chưa chớp, chứng tỏ chưa đến 49 ngày ở âm trạch. Bây giờ đã 11 giờ đêm, tôi chỉ còn 1 giờ an toàn tuyệt đối. Sau đó, mỗi ngày đều có thể vượt qua mốc 49 ngày mà Nhàn Tản Nhân đã nói. Vì từ lúc chuyển đến, ngày nào tôi cũng ngủ ở nhà, còn Bình Bình đi công tác vài ngày. Trương Tiểu Muội có lúc phải đến trường, có một đêm không ở nhà. Hai người họ không nguy hiểm bằng tôi. Hiện tại tôi cũng không rảnh nghĩ xem sư tử nhỏ đặt từ khi nào, ai đã đặt. Giờ tôi chỉ cần rời khỏi âm trạch, không ở đủ 49 ngày là tôi an toàn. Tôi nhắn lại cho Nhàn Tản Nhân trong nhóm, dù không chắc những gì anh nói có thật hay không, nhưng nghe lời người ta cũng là cách tốt. Tôi quyết định ở khách sạn tối nay, sáng mai sẽ tìm thấy phong thủy đến xem nhà. Nhưng ngay khi tôi gửi tin nhắn, Nhàn Tản Nhân liên tục nhắn 3 lần, đừng ra khỏi nhà, đừng ra khỏi nhà, tuyệt đối đừng ra ngay lúc này. Sau khi nhắn xong, anh ấy còn liên tục nhắc tên tôi trong nhóm, sợ rằng tôi không nhìn thấy. Động tác lấy áo khoác của tôi khựng lại. Tôi vội hỏi anh ta tại sao không thể ra ngoài. Nhàn Tản Nhân trả lời, nếu bạn đã ở trong âm trạch hơn 42 ngày, thần hồn của bạn sẽ không còn nguyên vẹn. Nếu ra ngoài vào ban đêm gặp phải quỷ dữ thì rất có thể sẽ bị quỷ nhập. Quỷ dữ có thể kiểm soát cơ thể bạn để tự sát. Trước tiên, bạn cần xác định xem hôm nay có phải là ngày thứ 49 không, rồi tìm một thầy phong thủy giỏi. Tôi trích dẫn lại tin nhắn của Nhàn Tản Nhân, anh có thể đến giúp tôi giải quyết việc này không? Tôi sẵn sàng trả giá gấp đôi. Nhàn Tản Nhân đáp, chúng ta ở cùng tòa nhà, nhưng giờ tôi đang ở ngoài thành, không thể về. Chỉ biết tự hỏi, nếu hôm nay thực sự là ngày thứ 49 thì sau 12 giờ đêm sẽ xảy ra điều gì? Nhàn Tản Nhân nói, tôi chỉ có thể chúc bạn may mắn. Dù vậy, tôi sẽ cố hết sức để giúp bạn, nhưng kết quả cuối cùng không thể đảm bảo. Tôi cố giữ bình tĩnh. Quay về phòng, tôi bắt đầu tìm cách liên lạc với các đạo sĩ trong thành phố và các vị sư cao tăng, nhưng hoặc là không ai bắt máy, hoặc họ nói không thể đến trong vòng 1 giờ. Hết cách rồi, giờ tôi chỉ có thể kiểm tra hôm nay là ngày thứ bao nhiêu kể từ khi đặt sư tử. Chỉ cần không phải là ngày thứ 49, qua đêm nay đến sáng là tôi an toàn. Trương Tiểu Muội vẫn đang tắm, Bình Bình ngồi đổi tư thế, vẫn đang xem tivi. Rõ ràng tivi đang chiếu hài, nhưng nét mặt của Bình Bình lại rất u ám. Rõ ràng cô ấy đang suy nghĩ gì đó. Tôi cố ý giả vờ nhìn xuống điện thoại, rồi thản nhiên hỏi, Bình Bình, ai là người mua đôi sư tử nhỏ ở cửa vậy? Tôi cảm thấy ánh mắt Bình Bình đang quan sát tôi kỹ lưỡng. Nguyệt Nguyệt, sao tự dưng lại hỏi vậy? Khi tôi ngẩng đầu lên nhìn cô ấy đã quay lại nhìn chằm chằm vào tivi và nở một nụ cười. Nụ cười ấy trông thân thiện, nhưng không hiểu sao khiến tôi lạnh cả sống lưng. Tôi cầm cốc trà sữa uống một ngụm để giảm bớt sự căng thẳng. Mấy hôm trước có anh shipper giao đồ ăn khen đôi sư tử ở cửa đáng yêu. Tôi có một đồng nghiệp cũng sắp chuyển nhà nên định tặng họ một đôi. Bình Bình nhún vai không quan tâm. Vậy bạn đi hỏi Tiểu Muội đi, vì đồ là do cô ấy mua mà. Thời gian như ngừng trôi, tim tôi cũng đập chậm lại. Tôi chưa bao giờ thấy Trương Tiểu Muội tắm lâu đến vậy. Dù rất sốt ruột, nhưng tôi vẫn cố giữ bình tĩnh để suy nghĩ. Nếu giữa Bình Bình và Trương Tiểu Muội thực sự có một người muốn hại tôi, thì khả năng cao là Trương Tiểu Muội hơn. Bình Bình đã sống cùng tôi 5 năm kể từ khi vào đại học, còn Tiểu Muội đến trùng khớp với thời điểm nhà tôi trở thành âm trạch.
Cuối cùng cũng đợi được Trương Tiểu Muội tắm xong, tôi lại nhắc lại chuyện vừa rồi. Trương Tiểu Muội không hề do dự, đưa điện thoại cho tôi. Chị Nguyệt, em mua trên sàn, chị tự xem đi, em đi sấy tóc đã. Thái độ thản nhiên của Trương Tiểu Muội khiến tôi có chút khó hiểu, nhưng tôi không còn để ý đến điều đó. Vội mở đơn hàng mua sư tử đá nhỏ mà cô ấy đã đặt. Thời gian nhận hàng là chiều 5 tháng 7 lúc 6 giờ. Vậy đã đặt ngoài cửa từ ngày nào? Khi tôi đang chìm vào suy nghĩ, đột nhiên một bàn tay lạnh ngắt đặt lên trán tôi. Nguyệt Nguyệt, sao chị toát nhiều mồ hôi lạnh thế? Tôi cắn chặt môi, cố gắng không hét lên. Sao hôm nay Bình Bình và Trương Tiểu Muội đi mà không phát ra tiếng động nào? Nguyệt Nguyệt, nãy giờ tôi thấy chị hơi kỳ lạ. Có phải cơ thể không thoải mái không? Sự quan tâm trong mắt Bình Bình không giả dối. Vì là bạn thân suốt 7 năm, liệu tôi có thể tin cậu ấy không? Tôi suy nghĩ một lát rồi mở lời. Bạn còn nhớ ngày nào Tiểu Muội mở gói hàng và đặt sư tử nhỏ ngoài cửa không? Hôm đó tôi mở gói hàng ngay và chính tôi đặt ngoài cửa. Cô ấy lúc album ảnh trong điện thoại và cho tôi xem một bức ảnh. Hôm đó thấy con sư tử này khá vui mắt, nên tôi chụp một tấm ảnh. Tôi giật lấy điện thoại của Bình Bình, nhìn chăm chú vào thời gian chụp ảnh, ánh mắt tôi như muốn bùng cháy. Thời gian chụp ảnh là chiều ngày mồng 5 tháng 7, lúc 6 giờ 30 phút. Dù tính thế nào cũng đã là năm 11 ngày. Tôi lập tức chụp lại bức ảnh và thông tin đơn hàng, rồi gửi vào nhóm. Tôi còn nhắn riêng cho Nhàn Tản Nhân, nói rằng sư tử đá đã ở trước cửa nhà tôi năm 11 ngày rồi. Tôi vẫn bình an. 902 nhắn, chuyện gì nữa? Chắc chắn là lừa đảo rồi. 601 cười, lừa đảo lộ tẩy rồi. 401, tôi nghĩ bạn nên báo cảnh sát. Giữa đêm mà làm mọi người hoảng loạn. 202 nói, tôi vừa định nhắn cho Nhàn Tản Nhân thì phát hiện anh ta đã rời khỏi nhóm. Chắc vì 401 nói sẽ báo cảnh sát nên anh ta mới bỏ đi. Tôi mở danh sách nhóm và phát hiện Nhàn Tản Nhân thực sự đã rời nhóm. Các cư dân khác an ủi tôi, may mắn là mọi thứ chỉ là giả dối. Lúc này, chủ nhóm chưa từng lên tiếng cũng gửi vài tin nhắn. Là Tiểu Vương bên ban quản lý, xin lỗi các cư dân. Tôi vừa đi kiểm tra thường xuyên nên không để ý tin nhắn trong nhóm. Gần đây xuất hiện một hình thức lừa đảo mới. Bọn lừa đảo sẽ ẩn mình trong các nhóm cư dân, giả làm cư dân để kết thân với mọi người, sau đó bán các sản phẩm phong thủy đắt tiền. Mong mọi người hãy cảnh giác, không tin lời của người lạ. Dù anh ta đã tự rời nhóm, nhưng ngày mai tôi sẽ nhờ nhân viên ban ngày của quản lý đi báo cảnh sát để tránh người khác bị lừa. Các cư dân trong nhóm khen ngợi thái độ của Tiểu Vương, nói rằng với mức phí quản lý 6 tệ mỗi em, đúng là để đảm bảo an toàn cho cư dân. Mỗi tòa nhà đều có một nhân viên ban quản lý. Ban đêm họ ở trong phòng dưới tầng hầm, trực từ 8 giờ tối đến 8 giờ sáng. Cứ 2 giờ một lần lại tuần tra từng tầng một. Tiểu Vương phụ trách tòa 44 của chúng tôi, cũng là chủ nhóm này. Dù mọi người đều nói Nhàn Tản Nhân là kẻ lừa đảo, nhưng trong lòng tôi không hề nhẹ nhõm. Nếu anh ta chỉ là một kẻ lừa đảo, sao lại biết nhiều chuyện trong nhà tôi như vậy? Và sự chênh lệch nhiệt độ rõ ràng ấy là sao? Suy nghĩ của tôi như bị kéo vào vòng xoáy, không tìm được lối ra. Ngay lúc đó, điện thoại tôi đột ngột rung lên 2 lần liên tiếp. Tôi vội kiểm tra, có 2 thông báo yêu cầu kết bạn trên WeChat. Yêu cầu đầu tiên là từ Nhàn Tản Nhân. Với lời nhắn, tôi bị chủ nhóm đá ra. Sư tử đá trong đơn hàng của bạn không giống con ở cửa nhà bạn. Sư tử nhỏ trong đơn hàng rõ ràng chưa được khai quang, nhưng con ở nhà bạn đã được khai quang bằng máu, nên bạn không thể thấy được. Bởi vì bạn không có linh lực nên không nhìn ra. Hãy nhìn kỹ ngoại hình của 2 con. Con sư tử trước cửa nhà bạn có cánh, còn con trong đơn hàng thì không. Yêu cầu kết bạn thứ hai là ban quản lý. Tôi phóng to bức ảnh trong điện thoại, nhưng vẫn không nhìn rõ đôi cánh của sư tử. Tôi quyết định mở cửa để tự mình kiểm tra trực tiếp, nhưng đèn cảm ứng ngoài hành lang có vẻ bị hỏng. Dù tôi dậm mạnh chân cũng không sáng. Một tay bật đèn pin trên điện thoại, tay kia định cầm sư tử nhỏ lên để nhìn rõ hơn, nhưng ngay khi chạm vào con sư tử, một cơn nóng rát dữ dội khiến bàn tay tôi cảm giác như đang cháy bỏng. Các ngón tay phồng lên thành những nốt bỏng đỏ rực. Điều đáng sợ hơn, con sư tử nhỏ như sống lại, lao về phía tôi. Tôi sợ hãi ngã ngồi xuống sàn, suýt nữa không kiềm được mà hét lên. Nhưng khi tôi nhìn lại, con sư tử nhỏ vẫn đứng yên tại chỗ, như thể mọi thứ chỉ là ảo giác. Nhưng cảm giác bỏng rát làm tôi chợt nhớ đến một chuyện quan trọng. Hôm đó, khi đang nấu ăn, tôi vô tình làm bỏng ngón tay. Tôi đi tìm Bình Bình hỏi xem để thuốc trị bỏng ở đâu. Vì quá đau, tôi quên gõ cửa. Tôi thấy Bình Bình dùng một tấm vải đỏ lau con sư tử đá. Cô ấy cười bảo, đây là cách học từ mạng để khai quang cho sư tử, để cầu phúc. Sư tử đá sẽ có linh tính và bảo vệ chúng ta. Vì hôm đó không tìm thấy thuốc trị bỏng nên tôi gọi shipper giao thuốc. Tôi kiểm tra đơn hàng để xem ngày giao. Đó là ngày mồng 7 tháng 7. Tôi vội tính số ngày. Thật không ngờ hôm nay chính là ngày thứ 49. Tôi quay về phòng, cố nén đau, chấp nhận yêu cầu kết bạn của Nhàn Tản Nhân, rồi kể lại toàn bộ sự việc vừa xảy ra cho anh ta. Nhàn Tản Nhân nói, quả nhiên, sư tử đá nhỏ có thể mang năng lượng thiện ác. Ban đầu tôi không bảo bạn lấy sư tử đá đi, vì với trạng thái thần hồn hiện tại, bạn không nên chạm vào nó. Nếu hành động bất cẩn, sẽ dễ bị kẻ lập âm trạch phát hiện. Bây giờ bạn cần lén tìm người, mang 2 con sư tử đi chỗ khác. Hãy thử tính lượng âm khí trong nhà, như vậy có thể giúp bạn kéo dài thêm chút thời gian. Tôi nhìn đồng hồ trên điện thoại, bây giờ là 11 giờ 30 tối. Gọi shipper đến lấy thì không kịp nữa. Tôi vẫn chưa chắc chắn Bình Bình hay Tiểu Muội, ai trong 2 người muốn hại tôi. Đột nhiên, tôi nhớ đến một người phù hợp, Tiểu Vương bên quản lý. Tôi nhanh chóng chấp nhận yêu cầu kết bạn của anh ta. Để tiết kiệm thời gian, tôi gọi điện thoại qua ứng dụng cho anh ta. Nhưng đường dây bận mãi, tôi gọi liên tục 7-8 lần mới kết nối được. Không đợi anh ta nói, tôi vội nói, Tiểu Vương, tôi cần nhờ anh việc này. Làm ơn đến nhà tôi ngay, mang 2 con sư tử ở cửa đi dùng. Hãy đặt chúng vào phòng trống nào đó. Sáng mai tôi sẽ tìm người xử lý. Giọng Tiểu Vương đầy ngạc nhiên, cô Nguyệt,
Có phải vì chuyện trong nhóm vừa rồi không? Cô không cần quá lo lắng. Tôi mất kiên nhẫn ngắt lời, có gì nói sau. Lấy đồ đi trước đã. Được rồi, tôi sẽ lên ngay. Tôi cảm ơn Tiểu Vương rồi cúp máy. Khi tôi đang nôn nóng đi lại trong phòng, điện thoại lại rung liên tục. Tôi nghĩ rằng Nhàn Tản Nhân nhắn tin, nhưng hóa ra là từ Tiểu Vương bên quản lý. Anh ta nhắn, cô Nguyệt. Sau khi suy nghĩ, tôi thấy cần phải nói với cô chuyện này. Người tên Nhàn Tản Nhân thực sự là kẻ lừa đảo. Anh ta gửi kèm một ảnh chụp màn hình. Đó là ảnh chụp lại cuộc trò chuyện của Nhàn Tản Nhân nhưng trong bức ảnh đó, tên của Nhàn Tản Nhân lại là cô Ngô năm 1801. Tiểu Vương bên quản lý nói tiếp, trước đây cô Ngô ở năm 1801 đối diện nhà cô, nói cô phải rời sư tử đá đi. Đúng rồi. Tôi nhớ cô ấy dùng số điện thoại ảo để gọi. Cô ấy gọi nhiều lần tôi mới nghe máy. Khi nói chuyện, cô ấy tỏ ra rất hùng hổ, bảo rằng đôi sư tử nhỏ cao 10 cm ở cửa nhà suýt nữa khiến cô ấy hoảng hồn. Tôi đã không đồng ý. Tiểu Vương nói, lúc đó cô ấy cũng gọi cho tôi, nên tôi thêm cô ấy vào WeChat và ghi chú tên cô ấy. Những người không kết bạn với cô ấy sẽ thấy tên cô ấy là Nhàn Tản Nhân trong nhóm, nhưng tôi lại thấy tên mà tôi đã ghi chú. Tôi bối rối hỏi, Nhàn Tản Nhân chính là cô Ngô ở năm 1801 đối diện nhà tôi sao? Thực sự lúc phát hiện ra tôi cũng không khỏi bật cười. Tôi không hiểu vì sao cô Ngô lại phải lừa cô trong nhóm. Khi cô đột ngột bảo tôi mang sư tử đi nửa đêm, tôi bắt đầu thấy rõ mọi chuyện. Tôi hỏi tiếp ý anh là, cô ấy bày ra trò này chỉ để trả đũa vì tôi không chịu rời sư tử đá đi. Tiểu Vương không trả lời thẳng vào câu hỏi của tôi, mà gửi thêm 2 bức ảnh. Một bức ảnh cho thấy vài chai tinh dầu thơm giống hệt trong nhà tôi, và bức ảnh kia là đồng tiền trên khung cửa sổ, nhưng phong cách trang trí trong ảnh không phải nhà tôi. Tiểu Vương giải thích, đây là nhà của người ở 1702. Tôi liền hỏi, tại sao nhà họ cũng có những thứ này? Tiểu Vương ấp úng hồi lâu, cuối cùng chỉ nói, từ tầng 17 đến tầng 19, căn hộ nào cũng có những thứ này. Vì vậy, cô Ngô đối diện mới biết nhà cô cũng có. Về lý do 3 tầng này đều có, tôi đã hỏi sếp của tôi, nhưng ông ấy bảo đừng hỏi nhiều. Đinh đông, đinh đông. Tiếng gõ cửa và âm báo tin nhắn vang lên cùng lúc. Tôi nhìn xuống điện thoại, là Nhàn Tản Nhân gửi 2 tin nhắn. Nếu bạn nhờ Tiểu Vương lấy sư tử đá, hãy bảo anh ta lấy rồi đi ngay. Cảm giác như anh ta có gì đó không ổn. Trước khi tôi đi công tác, tôi thường leo cầu thang về nhà để tập thể dục. Tôi đã gặp anh ta vài lần ở cầu thang. Anh ta đang nói chuyện với cô gái thấp thấp ở nhà cô. Cô gái thấp thấp. Cả tôi và Bình Bình đều cao 1m7, còn Trương Tiểu Muội cao khoảng 1m50. Lúc đó, giọng Tiểu Vương từ ngoài cửa vọng vào. Cô Nguyệt, tôi đã tới. Tôi còn chưa kịp phản ứng, Trương Tiểu Muội không biết từ đâu chạy ra và định mở cửa. Tôi vội túm lấy cô ấy, giọng đầy căng thẳng. Cô định làm gì vậy? Trương Tiểu Muội có vẻ hoảng sợ, mắt mở to nhìn tôi. Cô ấy ngập ngừng nói, lúc nãy khi tắm, hình như máy nước nóng có vấn đề, nên tôi gọi Tiểu Vương bên quản lý lên xem. Tôi sợ sau này các chị tắm sẽ gặp nguy hiểm. Tôi cố gắng nở một nụ cười, đã khuya rồi, để mai sửa cũng được. Trương Tiểu Muội gật đầu rồi nói vọng ra cửa, Tiểu Vương, anh đến lại vào ban ngày nhé. Tiểu Vương có vẻ ngập ngừng, cô Nguyệt, con sư tử ngoài cửa có cần lấy đi không? Tôi suy nghĩ một chút rồi đáp, lấy đi đi. Nếu Ngô tiểu thư ở năm 1801 giả dạng Nhàn Tản Nhân chỉ để trả đũa vì tôi không rời sư tử đá, thì tôi chỉ mất chút mặt mũi. Nhưng nếu Nhàn Tản Nhân nói thật, thì có thể cứu mạng tôi. Điều quan trọng đã quá rõ ràng. Nhưng vừa dứt lời, một giọng nói đầy lo lắng vang lên, khoan đã, định lấy cái gì đi? Tôi theo phản xạ quay lại nhìn người nói, hóa ra là Bình Bình chạy từ phòng ra. Tôi vội nhắn tin cho Tiểu Vương, mang cả rác ngoài cửa đi. Quay sang khoác tay Bình Bình, vừa rồi Tiểu Muội nhờ Tiểu Vương đến sửa đồ, nên tôi bảo anh ấy tiện thể mang rác ngoài cửa đi. Nhưng Bình Bình lại nghiêm mặt đẩy tôi ra, mở toang cửa và thấy Tiểu Vương đang cầm sư tử đá. Đừng đụng vào nó. Tiểu Vương dừng lại, nhìn tôi để xin ý kiến. Bình Bình cũng quay sang nhìn tôi, thở dài, Nguyệt Nguyệt, có phải cô Ngô ở năm 1801 lại tìm em không? Thấy tôi im lặng, Bình Bình nói thêm một câu khiến tôi chớt sững. Nhưng cô Ngô ở năm 1801 đã qua đời 3 năm trước.